Đây là Mecca, người Ả-rập còn gọi với cái tên khác là Mecca al-Mukarrama, được xem như thủ đô tinh thần của thế giới Hồi giáo, thuộc quốc gia Ả Rập Xê Út. Đây là Kaaba, nhà thờ Hồi giáo cổ xưa nhất trên trái đất, đặt tại Mecca. Zoom thêm một chút nữa ở góc tường phía đông của Kaaba chính là Al-Hajar al-Aswad, tảng đá thiêng hay còn gọi là hắc thạch hấp thu tội lỗi của nhân loại. Đây là Abraham, người xây dựng nhà thờ Chúa Trời đầu tiên trên trái đất. Còn đây là nhà tiên tri Muhammad, người được xem như vị sứ giả cuối cùng mà Chúa Trời cử xuống để dẫn dắt con người. Người ta tương truyền rằng khi Adam và Eva ăn phải trái cấm và bị Chúa Trời trục xuất khỏi vườn địa đàng rơi xuống trái đất, cả hai bị tách rời. Eva hạ cánh xuống gần Mecca, còn Adam thì ở một nơi nào đó xa tít tận miền Viễn Đông. Sau nhiều năm tìm kiếm lẫn nhau, Adam cũng tìm được đường xuống bán đảo Ả Rập để đến Mecca. Ở ngay trên đỉnh núi Arafat nằm bên ngoài thành phố Mecca, hai người cuối cùng cũng được đoàn tụ. Mecca là một nơi rất quan trọng bởi tại nơi đây, Abraham và con trai ngài là Ishmael đã xây dựng ngôi nhà thờ Chúa Trời và cũng từ đó Chúa Trời lần đầu tiên được thờ phụng trên trái đất. Nhà thờ nguyện có cấu trúc bằng đá khổng lồ hình khối lập phương, phủ vải lụa đen kiswa thêu chỉ vàng, cao 15,2 m, rộng 10,7 m và ngang là 12,2 m. Có duy nhất một cổng làm bằng vàng ròng ở phía đông nam, bên trong nhà thờ nguyện có 3 cột trụ đỡ. Người ta kể rằng khi Abraham và Ishmael cần hoàn thiện xong công trình xây dựng nhà thờ thiêng thì đột nhiên phát hiện ra họ bị thiếu mất một viên gạch để lắp vào lỗ hổng ở trên tường. Abraham sai cậu con trai Ishmael đi tìm một viên đá thật đặc biệt để ông có thể lắp vào vị trí đó. Nhưng Thượng Đế Toàn Năng đã định rằng viên đá cuối cùng ấy sẽ không phải đến từ thế giới vật chất mà cần là viên đá được gửi trực tiếp từ trái tim của thiên đường. Thượng Đế Toàn Năng cử thiên thần Gabriel mang hòn đá xuống trần gian cho Abraham và sau đó ông tiến hành đặt vào vị trí cuối cùng. Người ta kể rằng khi viên đá mới hạ phàm nó có màu trắng tinh khiết, nhưng do ảnh hưởng bởi những tạp chất của thế gian mà tội lỗi của con người tạo ra nên viên đá bắt đầu mờ dần và cuối cùng thì chuyển thành màu đen. Thời gian trôi qua, người dân tại Mecca vẫn duy trì chủ nghĩa độc thần, tôn thờ một mình Đức Chúa Trời, bất chấp một thực tế là các nước láng giềng như Ai Cập Lưỡng Hà và Levant, gồm những quốc gia nằm ở phía đông Địa Trung Hải như Liban, Syria, Jordan và Israel đã thực hành đa tôn giáo khác nhau trong nhiều thế kỷ. Mọi thứ bắt đầu thay đổi khi những thương giả Mecca quyết định mở rộng công việc kinh doanh ra bên ngoài Mecca và thực hiện những đoàn lữ hành về phía bắc để đến vùng đất Levant. Tại đây, họ lần đầu tiên được chứng kiến những kiến trúc hiện đại, văn học tân tiến và dĩ nhiên cả việc thực hành tôn giáo khác nữa. Bị ấn tượng bởi tất cả những gì được nhìn thấy ở Levant, trước khi rời đi, các thương gia mới đưa ra lời thỉnh cầu xin được mang về những bức tượng thần để phục vụ cho việc truyền đạo và thờ phụng tại Mecca. Người dân Levant đồng ý và vậy là những thương gia Mecca theo đoàn lữ hành quay trở về quê hương. Ngoài những hàng hóa và vật phẩm khác thì còn có những bức tượng thần biểu trưng cho đủ tôn giáo ngoại lai. Sau khi trở về nhà, những bức tượng thần ngay lập tức được đặt trước nhà thờ thiêng Kaaba và được truyền giảng với người dân Mecca rằng kể từ nay, đây sẽ là những vị thần mà họ tôn thờ. Thời gian trôi qua, mọi người bắt đầu tôn thờ ngày càng nhiều các vị thần khác nhau. Người ta cho rằng vào cuối thế kỷ thứ 6 có tới hơn 360 bức tượng thần được xếp xung quanh nhà thờ thiêng ở Mecca. Khi ảnh hưởng của chủ nghĩa ngoại giáo lan truyền nhanh chóng khắp toàn thế giới, những người theo thuyết độc thần tin vào sự xuất hiện của một nhà tiên tri đang tới cận kề. Nhiều lời đồn đại rằng bán đảo Ả Rập là nơi có nhiều khả năng nhất, Đức Chúa Trời sẽ gửi nhà tiên tri của mình tới. Vào thời điểm này, đế chế La Mã và Ba Tư dưới ách thống trị đàn áp, nhà nước sẵn sàng dập tắt bất kỳ hình thức nổi dậy nào, dù là về mặt ý thức hệ hay chính trị. Con người ta chỉ biết thực thi mọi thứ dưới sự áp đặt mà không có chứng kiến riêng. Trong khi tại Ả Rập, mặc dù sa lầy sâu vào chủ nghĩa ngoại giáo, nhưng vẫn giữ nguyên là một vùng đất được cai trị bởi luật bộ lạc. Thế nên theo thời gian, ngày càng nhiều các cư dân từ khắp nơi di chuyển xuống Ả Rập để chờ đợi sự xuất hiện của một nhà tiên tri tiếp theo. Và ngay chính tại mảnh đất, nơi con người lần đầu tiên thờ phụng đấng tạo dựng thế gian, nơi Abraham xây dựng ngôi nhà thờ thiêng đầu tiên trên trái đất, Thượng Đế đã gửi xuống vị sứ giả cuối cùng của Ngài để dẫn dắt nhân loại, đó chính là nhà tiên tri Muhammad. Trước khi trở thành nhà tiên tri, Muhammad đã có một cuộc sống khá bình thường. Theo các tài liệu còn sót lại, Muhammad sinh năm 570 tại thành phố Mecca thuộc bán đảo Ả Rập. Cha của ông tên là Abdullah, một thương nhân, và mẹ của ông là Amina. Muhammad là thành viên của gia tộc Hashim thuộc bộ tộc Quraysh, một bộ tộc quyền lực nhất ở Mecca. Do cha của Muhammad chết trước khi ông sinh ra, nên ông nội của nhà tiên tri ban đầu đảm nhận trách nhiệm nuôi dạy đứa trẻ. Mẹ của Muhammad chết khi ông lên 6 tuổi và 2 năm sau, ông nội cũng qua đời. Muhammad đến sống với người chú là Abu Talib. Khi 25 tuổi, Muhammad làm thuê cho một nữ thương gia giàu có tên là Khadija, lớn hơn ông 15 tuổi. Do ấn tượng với tài năng của Muhammad nên Khadija đề nghị được kết hôn với ông và nhà tiên tri tương lai đã đồng ý. Muhammad thường tìm đến những ngọn đồi xung quanh Mecca để chiêm nghiệm về cuộc sống. Vào năm 610, trong tháng lễ Ramadan, người dân Mecca đang cầu khẩn các chư vị thánh thần trước nhà thờ nguyện Kaaba, điều mà Muhammad không mấy mặn mà. Ông bỏ lên một cái hang trên ngọn núi gần đó. Khi đang ngồi tĩnh tâm, Muhammad được cho là đã nhận được sự mặc khải thiêng liêng đầu tiên của mình. Thiên thần Gabriel xuất hiện trước Muhammad và nói:
Hãy thuật lại, nhân danh Chúa là đấng đã tạo ra loài người từ một khối máu. Hãy thuật lại, Thiên Chúa hào phóng vô cùng, Ngài dùng ngòi bút để dạy dỗ loài người về những gì loài người chưa biết. Những lời này đã trở thành đoạn thơ mở đầu trong chương 96 của Kinh Koran. Muhammad quay trở về nhà sợ hãi kể lại sự việc vừa mới diễn ra cho vợ và những người xung quanh biết. Nhiều người cho rằng ông bị điên, câu chuyện ông kể là hoang đường, nhưng vợ ông Khadija vẫn luôn ở bên trấn an và đặt niềm tin nơi ông. 3 năm sau đó, Muhammad nhận được nhiều mặc khải hơn từ thiên thần Gabriel. Ông dần tin rằng mình được Chúa Trời trao sứ mệnh để cứu độ một phần nhân loại. Muhammad bắt đầu truyền bá đạo hồi tại Mecca với những điều căn bản như noi gương các sứ giả đời trước, tránh xa việc cúng lạy cho các pho tượng thần ngoại giáo, giúp đỡ người nghèo khó, hiếu thảo với cha mẹ, làm điều thiện và tránh gây tội ác, vì mọi hoạt động của mỗi một cá nhân đều được thiên thần ghi chép lại. Ai phần phước nhiều hơn phần tội thì sẽ được lên thiên đàng, và nếu trái lại thì sẽ bị đày đọa xuống địa ngục. Do nhận thấy thông điệp của nhà tiên tri đi ngược lại với truyền thống tín ngưỡng và lợi ích kinh tế ở Mecca, bộ phận các gia tộc giàu có thống trị vùng đất này bắt đầu có những phản ứng mạnh mẽ để ngăn cản sự phát triển của đạo hồi. Khi Muhammad giảng đạo, họ châm biếm, chế nhạo, chửi rủa và ném đá. Tuy nhiên, họ không thể làm được gì nhiều để chống lại Muhammad vì ông được vợ và chú mình ủng hộ. Cả hai đều là những nhân vật quyền lực tại Mecca. Sau cái chết của người vợ Khadija và người chú Abu Talib vào năm 619, cuộc sống của Muhammad thay đổi. Thủ lĩnh mới của gia tộc Hashim là một người chú khác của ông, Abu Lahab. Không giống như Abu Talib, người chú Abu Lahab không ủng hộ Muhammad và rút lại sự bảo vệ của gia tộc đối với nhà tiên tri. Điều này có nghĩa là Muhammad giờ đây đang phải đối mặt với nguy hiểm, có thể bị tấn công bất kỳ lúc nào khi còn ở lại Mecca. Năm 620, trong một đêm nọ, khi đang ngồi trên tấm thảm cầu nguyện tới Thánh Allah, một sự việc kỳ lạ đã xảy ra. Thiên thần Gabriel lại xuất hiện, dẫn ông tới bên ngựa thần có cánh Burak để cùng bay đến Jerusalem. Tại đây, ông được gặp gỡ những nhà tiên tri khác đã từng sống. Rồi sau đó, ngựa thần cưỡi ông bay lên thiên đàng, trò chuyện và cầu nguyện cùng các chư vị thánh thần khác. Toàn bộ sự việc diễn ra trong đêm. Sau đó, ông bay xuống Jerusalem rồi trở lại Kaaba ở Mecca. Người ta gọi đó là cuộc hành trình trong đêm của Muhammad. Chính điều này đã trở thành động lực thúc đẩy ông đối mặt với những khó khăn ở phía trước, tiếp tục công việc truyền đạo và luôn duy trì việc cầu nguyện 5 lần mỗi ngày, luôn giữ cho tinh thần trở nên mạnh mẽ. Vào năm 622, Muhammad và những tín đồ Hồi giáo theo ông hành hương từ Mecca đến Yathrib, sau này được đổi tên thành Medina. Tại Medina, Muhammad được các tín đồ đón tiếp nồng nhiệt. Ông nhanh chóng trở thành lãnh tụ của đa số người dân trong thành phố. Trong khi đó, phe bảo thủ ở Mecca không bằng lòng để các tín đồ Hồi giáo rời đi trong yên bình. Họ luôn cố gắng sát hại Muhammad và những người đi theo ông. Trong khoảng thời gian từ năm 624 đến năm 628, có 3 trận chiến chính diễn ra giữa người Hồi và người Mecca. Trận đầu tiên là trận Bát diễn ra vào năm 624. Trận này Muhammad chỉ có trong tay 313 lính chiến đấu với 1.000 quân đến từ Mecca. Điều kỳ diệu là Muhammad đã giành chiến thắng cho người Hồi. Cũng cùng năm 624, trận chiến thứ hai diễn ra là trận Uhud. Một số người của Muhammad đã không nghe lệnh ông mà tự ý xâm chiếm vào trại của quân Mecca, khiến quân Muhammad bị thiệt hại đáng kể và thua trận. Năm 627, trận chiến thứ 3, trận Khandak diễn ra trong vòng 27 ngày ròng. Tận dụng lợi thế địa hình tự nhiên ở Medina được bảo vệ bởi 3 mặt núi, quân Muhammad khóa chặt cọng kìm. Khi quân Mecca tiến vào thành phố, dưới thời tiết mưa như chút nước, gió hú dữ dội, quân Mecca không chịu được đành phải bỏ chạy. Sau 2 lần bại trận, uy tín của các bộ lạc thống trị Mecca bị giảm xuống nghiêm trọng. Trong khi đó, Muhammad thì lại nhận được sự tôn trọng đáng kể từ người dân tứ phương. Sức ảnh hưởng của Hồi giáo cũng nhờ vậy mà càng lớn mạnh hơn. Người ta dần rời bỏ Mecca để gia nhập người Hồi. Năm 628, kinh tế của Mecca bị kiệt quệ do chiến tranh và nạn đói đe dọa. Muhammad bèn ra lệnh xuất công quỹ giúp đỡ một số người nghèo túng ở Mecca và cho phép những người theo phe bảo thủ Mecca được tự do đi ngang qua vùng kiểm soát của Medina buôn bán với Syria và Palestine. Muhammad bày tỏ thiện ý muốn hòa bình lại với Mecca. Hai bên đã xây dựng hiệp ước Hudaybiyah, không chỉ cho phép Muhammad và những người theo ông hành hương về thành phố Mecca mà còn thiết lập một nền hòa bình kéo dài trong suốt 10 năm. Đến năm 630, phe bảo thủ Mecca phá vỡ hiệp ước Hudaybiyah. Muhammad thấy vậy là quá đủ, ông cùng với 10.000 quân trong tay đưa ra quyết định tấn công vào Mecca. Các gia đình cầm quyền tại Mecca nhận ra rằng họ đã mắc phải một sai lầm lớn, nhưng đã quá muộn. Họ chỉ còn biết đầu hàng và hy vọng quân Hồi giáo giết họ nhanh chóng. Nhưng Muhammad đã không làm như vậy mà nói rằng không nên đánh nhau nữa, chiến tranh nên dừng lại ở đây thôi. Ông cưỡi ngựa vào Mecca, tiến thẳng đến Kaaba, đi bộ xung quanh nhà thờ thiêng 7 vòng ngược chiều kim đồng hồ, rồi đập nát hết tất cả những tượng thần ngoại giáo. Và người Hồi giáo cuối cùng cũng đã chinh phục lại được Mecca. Muhammad sống thêm 2 năm nữa. Trong thời gian đó, đạo hồi được truyền bá đến phần còn lại của bán đảo a-rập qua những lời chỉ dạy của Đức Chúa Trời được ghi chép lại trong Kinh Koran. Muhammad qua đời vào năm 632 tại Medina. Hàng năm có hàng triệu tín đồ Hồi giáo trên toàn thế giới thực hiện lễ hành hương Hajj về thánh địa Mecca để tỏ lòng quy phục Thánh Allah và cầu rửa linh hồn. Lễ hành hương Hajj diễn ra sau tháng ăn chay Ramadan. Khi tham gia lễ Hajj, những tín đồ Hồi giáo phải thực hiện một loạt các nghi thức như đi bộ ngược chiều kim đồng hồ 7 lần xung quanh Kaaba giữa nhà thờ Hồi giáo Masjid al-Haram, chạy qua chạy lại giữa hai ngọn đồi Asafa và Amawa,
uống nước từ giếng Zamzam, đi tới vùng đồng bằng gần núi Arafat để thức thâu đêm và tham gia ném đá quỷ dữ trừ tà. Tất cả những người theo đạo hồi đều mong muốn một lần trong đời trải qua nghi lễ thiêng liêng này. Đối với họ, lễ hành hương về Mecca là đỉnh cao tinh thần trong cuộc sống. Lễ Hajj cũng được xem như một sự kiện minh chứng cho sự đoàn kết của người Hồi giáo và một lòng quy phục của họ trước Thánh Allah. Họ tin rằng tham gia lễ này có thể khiến cho linh hồn của họ được tái sinh, như trong kinh Quran có viết, vào ngày phán xét, Thánh Allah sẽ cân nhắc giữa điều thiện và việc ác mà con người ta làm trong cuộc đời để quyết định xem họ sẽ được lên thiên đàng hay xuống địa ngục. Ngày lễ này cũng được xem như một cơ hội để các tín đồ Hồi giáo tẩy rửa tội lỗi để được đến với thiên đàng sau khi chết. Một số người còn coi lễ Hajj là bổn phận tôn giáo cần phải hoàn thành, vì thế họ bất chấp mọi nguy hiểm để thực hiện nghi lễ này. Nhiều người còn phải tiết kiệm tiền trong hàng chục năm trời chỉ để một lần được tới vùng thánh địa thiêng liêng.